con kiện mẹ và đòi mẹ phải bồi thường về tiền mà mẹ đã ở với con. Đúng như người xưa có nói, cha mẹ nuôi con biển hồ lai láng, con nuôi cha mẹ tính tháng tính ngày. Vậy thì cái gì làm cho con người chúng ta ra như thế? Có phải vì nghèo đói mà con người thành ra bỉ ổi đánh mất tính người? Có phải vì tiền mà con người trở thành kẻ ti tiện tiểu nhân? Có lẽ cái nghèo hay cái giàu không phải là nguyên nhân gây nên khổ đau, mà tất cả đều từ việc mất đi tình người, thiếu vắng tình yêu và sống vô cảm. Nếu trong chúng ta ai để ý theo dõi TV, đài báo, truyền hình, hay là các bạn trẻ có lướt web, trong thời gian gần đây, báo chí, nhà mạng cũng như tất cả các phương tiện truyền thông có nói đến một vụ kiện có 102 trong lịch sử. Con kiện mẹ và đòi mẹ phải bồi thường về tiền mà mẹ đã ở với con. Chuyện xảy ra đó là đối với cụ Nguyễn Thị Trước, sinh năm 1922 ở Tam Đảo, Vĩnh Phúc, đến nay cũng đã gần 100 tuổi. Bị chính người con trai cả của cụ đòi phải trả công phụng dưỡng trong những ngày mà cụ ở nhà anh ta. Cụ Trước, từ khi chồng mất vào năm 1997, đã về sống với người con trai cả là ông Đỗ Xuân Thuận. Tuy sống thế nhưng mà cụ Trước nói rằng, nói là ở cùng nhưng tôi vẫn ăn riêng. Mọi việc trong sinh hoạt cá nhân tôi đều tự làm lấy cả. Cụ Trước đã nói như thế. Đến năm 2005, trong nhà xảy ra mâu thuẫn, bức xúc, ông Thuận quay sang cạn tình cạn nghĩa làm đơn kiện mẹ của mình ra tòa và đòi công nuôi dưỡng trong những ngày mà cụ sống cùng với vợ chồng ông ta. Đúng như người xưa có nói, cha mẹ nuôi con biển hồ lai láng, con nuôi cha mẹ tính tháng tính ngày. Hay là cha mẹ nuôi con bằng trời bằng bể, con nuôi cha mẹ con kể từng ngày. Tính từng ngày mà cụ Trước về ở nhà ông Thuận, thì ông Thuận tính từng ngày ấy và chia theo số tiền, và tổng số tiền mà ông đòi bà Trước này, tức là mẹ của mình, phải trả là 146 triệu đồng. Ông còn đòi tiền công trông nom nhà cửa, vườn tược của cha mẹ và bộ đỉnh đồng trị giá 4 triệu đồng mà cụ Trước, tức là mẹ của mình, đang dùng để thờ cúng chồng và cậu con trai út đã hy sinh. Tuy nhiên, hành động bất hiếu đó của ông Thuận đã bị hai cấp xét xử huyện Tam Đảo bác đơn và bị dư luận lên án. Khi được hỏi cụ Trước tại sao lại có chuyện đâm đơn kiện như thế, và cụ nói như thế nào về cậu con trai vừa bất hiếu lại vừa vô cảm này, thì cụ Trước trả lời: nếu kiện thì tôi sẽ không kiện, bởi vì mẹ đi kiện con làm gì. Nếu mà giả sử nó bắt tôi đền bù cho nó với số tiền 146 triệu đồng và một bộ đỉnh đồng trị giá 4 triệu đó, thì tôi sẽ đền cho nó. Tuy nhiên, tôi cũng sẽ bảo nó rằng anh cũng sẽ phải đền cho tôi, vì công tôi đã sinh ra anh. Công tôi đã mang nặng đẻ đau, 9 tháng kiêu mang, 3 năm bú mớm cho anh. Công tôi đã nuôi dưỡng anh từ khi anh còn đỏ on ỏn cho đến lúc anh biết ăn, biết đi, biết chạy.
công, và đặc biệt nó phải trả cho tôi tiền hao mòn tuổi thanh xuân, bởi vì chính tôi đã kêu mang nó, ăn cái gì cũng nôn ra hết, ngửi cái gì cũng ọe ra hết. Ngày ngày đêm đêm tôi nằm ngủ, không dám nằm sấp, không dám nằm ngửa, mà tôi phải nằm nghiêng vì sợ nó tức ngực. Đấy, bà trả lời như thế đấy. Bà nói rằng tôi cũng sẽ đòi lại cái tiền mà lưng cong vú sách vì mày con ơi. Bà ấy nói như thế. Vậy thì tại sao anh này lại đòi tiền người mẹ của mình? Thưa là vì anh sống vô cảm. Anh không cảm được tình yêu mà người mẹ của mình đã dành cho anh. Anh không cảm được rằng anh còn đỏ on ỏn, mong manh giữa cái sống và cái chết, thì bà, tức là người mẹ ấy, đã nâng niu anh, chăm sóc cho anh, đã nuôi nấng anh lớn khôn như thế này. Anh là một con người vừa bất hiếu lại vừa vô cảm. Vậy thì cái gì làm cho con người chúng ta ra như thế? Có phải vì nghèo đói mà con người thành ra bỉ ổi, đánh mất tính người? Có phải vì tiền mà con người trở thành kẻ ti tiện tiểu nhân? Có lẽ cái nghèo hay cái giàu không phải là nguyên nhân gây nên khổ đau, mà tất cả đều từ việc mất đi tình người, thiếu vắng tình yêu và sống vô cảm. Vì khi mất đi tình người, họ dễ dàng vô cảm và vô tâm với nhau. Đây là thảm kịch không chỉ xảy ra trong gia đình của cụ trước ở Tam Đảo, mà còn xảy ra ở trong nhiều các gia đình chúng ta. Có biết bao nhiêu gia đình cạn tình nên cũng cạn nghĩa với nhau, vợ chồng bỏ nhau, con cái ly tán. Có biết bao nhiêu người đã vô cảm trước nỗi khổ của các thành viên trong gia đình, nên vẫn vô tâm, chơi bời, lười biếng, thiếu trách nhiệm đối với vợ với con, với chồng với con. Có biết bao nhiêu phận người vẫn cô đơn thất vọng trong chính mái ấm gia đình của mình. Họ bị bỏ rơi, họ bị khinh khi ngay giữa những người thân thuộc của mình. Kitô giáo là đạo của yêu thương. Người Kitô hữu không thể vô cảm và càng không bao giờ cho phép vô tâm trước nỗi khốn khổ của tha nhân. Giàu sang, nghèo khó không quan trọng. Điều quan trọng là biết sống tình liên đới, sống yêu thương, sống chia sẻ với nhau như thế nào. Đừng vì giàu mà bỏ rơi đồng loại, cũng đừng vì nghèo mà sống hèn với tha nhân. Đừng vì nghèo mà bày ra các mưu hèn kế bẩn để hại nhau. Có lẽ để đánh thức sự vô cảm nơi con người thời đại của mình, Chúa Giêsu đã dạy cho họ một bài học qua dụ ngôn ông nhà giàu và anh Lazaro mà chúng ta vừa mới nghe. Ông nhà giàu và anh Lazaro tuy nghèo rất gần mà lại rất xa. Họ rất gần nhau, gần đến nỗi chỉ có cách nhau một cái cổng nhà thôi, thế nhưng lại rất xa nhau bởi chính sự vô cảm nơi ông nhà giàu. Sự vô cảm đến độ hàng ngày ông vẫn ăn mặc lụa là gấm vóc yến tiệc linh đình, mặt để mặc cho anh nhà nghèo Lazaro mụn nhọt đầy mình nằm trước cổng nhà của ông, sống lây lất từng ngày. Tin mừng nói cho chúng ta lại thêm mấy con chó cứ đến liếm ghẻ chốc của anh. Đấy là để tăng thêm cái sự đau khổ và túng cực của anh Lazaro. Thế nhưng cuối câu chuyện chúng ta nghe lại là một sự đảo ngược hoàn toàn. Ông nhà giàu lại là kẻ mong được Lazaro đừng vô cảm trước nỗi đau khổ của ông ta. Trước kia Lazaro thèm những thứ trên bàn ăn của ông rớt xuống mà ăn cho no. Còn bây giờ ông lại thèm được Lazaro nhúng đầu ngón tay vào nước để nhỏ vào lưỡi ông cho mát.
bởi vì ông đang ở một nơi mà lửa thiêu đốt nóng nực cực khổ. Như vậy, sự giàu có không phải là tội, mà là sự vô cảm mới chính là nguyên nhân dẫn ông nhà giàu chịu cảnh đau khổ ở đời sau. Ông đã bỏ rơi đồng loại, trong khi ông có khả năng giúp đỡ họ. Ông đã phớt lờ những mảnh đời mà bên cạnh sự giàu sang xa xỉ của ông. Hậu quả là ông đã bị mọi người lương thiện bỏ rơi ông trước cửa thiên đàng. Thiên Chúa tạo dựng cho mỗi chúng ta có một trái tim để yêu thương, để cảm nhận nỗi thống khổ của tha nhân mà chạnh lòng thương xót. Đừng vô cảm trước phận đời bất hạnh, đừng bàng khoăn trước nỗi đau của anh em. Và ngày phán xét, Chúa sẽ không hỏi chúng ta: con có làm linh mục không? Con có làm ông trùm không? Con làm ông trùm được bao nhiêu năm? Con làm bà quản được bao nhiêu năm? Chúa sẽ không hỏi chúng ta như thế, mà Chúa sẽ hỏi chúng ta: khi ta đói, ngươi có cho ăn hay không? Khi ta khát, ngươi có cho uống hay không? Khi ta rách rưới, ngươi có cho ta áo quần để mặc hay không? Khi ta cầm tù, bị tù đầy, ngươi có đến viếng thăm hay không? Khi ta ốm đau, ngươi có đến thăm hỏi ta hay không? Chúa sẽ hỏi chúng ta như thế. Bệnh vô cảm không chỉ ở bên ngoài, mà còn len lỏi vào trong chính các gia đình Công giáo chúng ta hôm nay. Đôi khi những người chồng thấy những người vợ của mình đang suy nghĩ về chuyện này, đang buồn về chuyện này, người chồng cũng vô cảm, không có lấy một câu hỏi thăm hỏi đón. Ngược lại, những người vợ cũng thấy những người chồng của mình có những tâm sự này tâm sự khác, cũng thấy người chồng của mình dạo này có cái gì đó thay đổi khác thì cũng không có hỏi thăm hỏi đón, không có lấy một câu hỏi để quan tâm chồng mình, xem chồng mình đang nghĩ cái gì, đang gặp chuyện gì khó khăn, mà ngược lại người vợ ấy cũng vô cảm trước những nỗi đau khổ của chồng. Thánh Phaolô có nói: vui với người vui, khóc với người khóc. Những người vợ người chồng ấy cũng đang mắc bệnh vô cảm với nhau. Con cái, đặc biệt các bạn giới trẻ, nhiều khi cũng mắc bệnh vô cảm đối với bố mẹ. Đi làm cả ngày, tối đến ăn bữa cơm, may ra có tất cả các thành viên trong gia đình, thế nhưng mà đôi lúc lại đeo cái phone vào để nghe nhạc, đôi lúc vừa ăn cơm lại tay vẫn bấm điện thoại. Đấy là lúc mà chúng ta đang vô cảm đối với bố mẹ, bởi vì chúng ta không biết rằng bố mẹ và những người hiện tại đây này mới là người quan trọng nhất, chứ không phải ai đó đang nhắn tin với chúng ta, đang nói chuyện với chúng ta, ai đó đâu. Chúng ta hãy nhìn lại xem. Nhiều khi những người con, chúng ta cũng tiêu những đồng tiền của bố mẹ mà chúng ta không biết rằng những đồng tiền ấy bố mẹ cũng vất vả, đổ mồ hôi công sức mới làm ra. Đôi khi những người con ấy cứ tiêu hoang, cứ tiêu phung, cứ tiêu phá. Đấy là những người con cũng đang vô cảm trước những nỗi khổ đau vất vả của cha của mẹ. Cho nên ước mong sao mỗi người chúng ta nghe bài phúc âm hôm nay hãy tránh xa bệnh vô cảm. Bệnh ung thư cũng nguy hiểm, không có thuốc chữa. Bệnh HIV cũng nguy hiểm, không có thuốc chữa. Nhưng mà căn bệnh vô cảm, nếu như chúng ta biết, chúng ta chữa, chúng ta vẫn có thể chữa được, cho dù nó rất nguy hiểm. Chúng ta chữa bằng cách nào? Thưa, chúng ta chữa bằng cách hãy đong đầy trái tim của chúng ta bằng một tình yêu, sự quan tâm tới nhau. Vợ chồng cũng có những câu hỏi thăm hỏi đón, quan tâm tới nhau sau những ngày làm việc mệt nhọc. Con cái cũng biết quan tâm đến nhau, quan tâm đến anh chị em trong gia đình. Chứ đừng sống vô cảm. Chúng ta đừng sống như những cái bóng vật vờ trong một gia đình, cứ vật vờ với nhau, coi gia đình như là một cái quán trọ, thích thì về, không thích chúng ta lại đi. Đấy là lúc mà chúng ta đang sống với nhau nhưng lại vô cảm với nhau. Ước mong sao chúng ta hãy đong đầy trái tim của chúng ta bằng một tình yêu, và nói như là Trịnh Công Sơn có nói:
tạ ơn trời mỗi sớm mai thức dậy đã cho con một ngày nữa để yêu thương. Chúng ta có mạch giỏi sống trên trần gian này cũng chỉ được 100 năm, mà nói như Thánh Vịnh nói như Thánh Vịnh chỉ 70 tuổi là cùng. Tính tuổi thọ trong ngoài 70, mạch giỏi chăng thì được 80. Vậy mà đôi khi chúng ta sống 80 năm ấy, sống ghen tức với nhau, sống ghen tị với nhau, sống cứ mưu hèn kế bẩn với nhau, sống vô cảm với nhau. Thế thì 80 năm ấy chúng ta sống coi như phí hoài. Và tất cả mỗi người chúng ta sau cùng, người giàu cũng chết mà người nghèo cũng chết. Tất cả chúng ta sẽ phải ra trước tòa Chúa và chịu phán xét về tất cả những công việc mà chúng ta làm. Có thể chúng ta giấu được ở đời này, nhưng đời sau chúng ta không thể giấu được. Vì chính Chúa đã nói rằng đời sau thì tất cả cuộc đời của chúng ta sẽ quay lại, sẽ phơi ra, sẽ trần ra như là ở trong một tấm gương, như là một cuộn phim, quay lại toàn bộ cuộc đời, những việc lành, những việc tốt, những việc ám muội của chúng ta. Tất cả cuộc đời chúng ta sẽ như một thước phim, và lúc đó chúng ta sẽ như thế nào? Ước mong sao chúng ta sống đừng vô cảm với nhau, mà hãy thay vì thù hận, thay vì ghen ghét, thay vì ghen tương, thay vì ghen tị, chúng ta hãy biết sống yêu thương nhau. Mỗi ngày sống là một quà tặng, và chúng ta sống cái món quà ấy bằng tình yêu thương, chắc chắn sẽ đẹp lòng Chúa. Ước mong sao được như vậy. Amen.